Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 24 với tựa đề Tu Luyện. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Sẽ có một ngày ta sẽ đánh bại hết đệ tử Phỉ Thúy Cốc, khiến các ngươi biết mọi người đều là người. Phỉ Thúy Cốc chẳng có gì lợi hại. Trong lòng thì nghĩ vậy, nhưng ngoài miệng Diệp Trần không nói thế. Tranh cãi với một Bảo Nguyên Cảnh hậu kỳ lại là trưởng lão nội môn Phỉ Thúy Cốc, chẳng khác gì tự chê mạng trường, muốn tìm đường chết. Tông chủ, đệ tử xin phép cáo từ. Diệp Trần nhìn La Hành Liệt hành lễ. La Hành Liệt phất phất tay. Nếu như đã giải quyết xong thì cho ngươi lui. Vâng. Lúc quay người, Diệp Trần chẳng buồn nhìn Cơ Tuyết Nhạn, nhanh nhẹn rời đi. Diệp Huyên bên cạnh Cơ Tuyết Nhạn bĩu bĩu môi, cảm giác có chút mất mặt. Đều là đệ tử Diệp gia, sao lại khác nhau đến thế? Cơ Tuyết Nhạn nói khẽ, hy vọng hắn không nói linh tinh gì với Di Tuệ. Bảo hắn cũng không dám nói. Diệp Huyên nói như đinh đóng cột. Sự kiện giải trừ hôn ước đã qua được 10 ngày. Trong 10 ngày đó, Diệp Trần đã uống viên Thanh Long Ngọc Lộ Hoàn đầu tiên. Loại đan hoàn này đúng như lời đồn, nuốt xong tạp niệm không sinh, tinh thần sảng khoái, đã thông toàn bộ kinh mạch trong người, khiến nội khí cũng trở nên dễ điều khiển, tâm động khí động, cũng chính là thuần nguyên công đệ tứ chuyển cảnh giới. Ngoài ra, Diệp Trần đã bắt đầu tu luyện Kim Nhãn Công. Môn khinh công này đối với nội khí yêu cầu rất cao, nhất định phải thuần túy không tạp chất, nếu không sẽ rất khó luyện đến đại thành. Lăng không hư độ hơn 100 mét. May mà thuần nguyên công nội khí tinh thần đến khó tưởng. Tạp chất sớm đã bị loại hết ở đệ nhị chuyển. Đến đệ tứ chuyển, thông qua tâm hảo rèn luyện, nội khí có thêm một phần linh tính, tu luyện Kim Nhãn Công dễ như trở bàn tay. Mấy hôm nay nội khí cứ dục dịch, có lẽ là dấu hiệu sắp đột phá luyện khí cảnh tầng thứ 7. Thuần nguyên công đệ tứ chuyển tốc độ tu luyện nhanh đến phi thường. Chỉ có điều muốn đạt đến ngưng chân cảnh khó càng thêm khó. Có cách nào khác không nhỉ? Nói chính xác, mình đến thế giới này mới được nửa năm, đâu có như người khác tu luyện 4 năm, thậm chí 7-8 năm, cơ bản không thể so sánh. Từ sau khi biết Diệp Huyên đã tiếp nhận nhập ngưng chân cảnh sơ kỳ, Diệp Trần biết mình phải nỗ lực hơn, nếu không trên Diệp gia tộc hội cuối năm hắn sẽ không phải là đối thủ của Diệp Huyên. Hơn nữa, ngoài Diệp Huyên, con trai thứ hai của đại bá Diệp Đường cũng là nhân vật lợi hại. Dù sao hắn và Diệp Huyên cũng được công nhận là Diệp gia hai đại thiên tài. Lấy từ trong ngực áo ra một chiếc bình ngọc, mở nút gỗ, một viên đan dược màu lam lăn ra rơi vào trong lòng bàn tay Diệp Trần. Tăng khí đan, võ giả luyện khí cảnh thường dùng đan dược này để vượt ải, giá trị hơn 2.000 lạng bạc. Bây giờ Diệp Trần chỉ còn cách luyện khí cảnh tầng thứ 7 đúng một bước chân. Cũng có thể một tuần sau là có thể đột phá, nhưng hắn không đợi được lâu như vậy, chuẩn bị trực tiếp dùng tăng khí đan nâng cao tu vi, đột phá lên tầng thứ 7, như vậy có thể bớt 7 ngày khổ công. 7 ngày khổ công đối với người thường mà nói không là gì, đối với Diệp Trần mà nói ý nghĩa trọng đại. Với năng lực lĩnh ngộ của hắn, 7 ngày có thể tham ngộ một môn nhân cấp cao giai võ kỹ. Ngay cả nhân cấp đỉnh giai võ kỹ, công phong thập tam kiếm cũng chỉ dùng 2-3 tháng mà thôi. Đấy còn vì công phong thập tam kiếm không trọn vẹn, nếu không 1 tháng là đủ. Cho nên 7 ngày chắc chắn tiết kiệm được,
không thể lãng phí. Khoanh chân ngồi trên giường, Diệp Trần búng ngón tay tăng khí, đan lam sắc bay lên rồi rơi vào miệng hắn, thuận thế trôi xuống họng vào trong cơ thể. Tăng nguyên đan vừa gặp nước liền tăng ra biến thành nguyên khí tinh thuần. Trong nháy mắt, thuần nguyên công nội khí giống như một con ác lang ngửi thấy mùi máu tanh từ đan điền hung hãn trồm ra, gần như cuốn lấy tinh thuần nguyên khí hóa tác từ tăng khí đan, trong nháy mắt hung hăng luyện hóa. Năng lực luyện hóa cường đại quá, nếu như đổi thành vân khí quyết nội khí, hiệu suất chắc chỉ còn một nửa. Chất lượng nội khí càng cao, tốc độ luyện hóa nguyên khí càng nhanh. Đây kiến là thức mà cả chân linh đại lục đều biết. Đương nhiên, tổng lượng nội khí nếu như nhiều, đối với nguyên khí luyện hóa cũng có không ít giúp đỡ. Phải biết, dưới điều kiện thông thường, số lượng đánh bại chất lượng không phải điều gì hiếm thấy. Một canh giờ trôi qua, từ bên trong cơ thể Diệp Trần phát ra một tiếng ba nhẹ. Đan điền vốn đã mở rộng không ít, bây giờ lại càng căng lên, giống như một quả bóng khí. Còn trong trung tâm đan điền, xoáy khí trong suốt thần bí tốc độ đột ngột gia tăng, giống như một khối tinh vân có linh tính, không ngừng phun nuốt biến hóa, hấp thu nội khí mới. Một lúc lâu sau, Diệp Trần mở mắt, từ từ thổ ra một ngụm trọc khí, mặt mày hớn hở, cuối cùng cũng bước vào luyện khí cảnh tầng thứ 7. Luyện khí cảnh tầng thứ 6 đỉnh phong và luyện khí cảnh tầng thứ 7 kỳ thực không khác nhau là mấy, chỉ có điều đó là đối với người bình thường. Đổi thành Diệp Trần, bất cứ một chút tiến bộ nào đều khiến chiến đấu lực của hắn đại tăng, càng có thể phát huy võ kỹ uy lực. Hôm nay không nên tiếp tục lĩnh ngộ thuần nguyên công, tốt nhất nên củng cố tu vi trước. Diệp Trần biết nền móng vẫn là quan trọng nhất, nền móng vững chắc mới có thể tiếp tục xây dựng, nền móng không vững thì có khác gì một tòa lầu trên không, lúc nào cũng có thể sụp đổ, thậm chí sau này vượt ải tẩu hỏa nhập ma trở thành phế nhân. Một ngày một đêm trôi qua, Diệp Trần triệt để củng cố tu vi, hơn nữa còn có một tiến bộ nhỏ. Tăng khí đan có thể tiết kiệm 1 tháng khổ công, giảm bớt 7 ngày thời gian đột phá, còn hơn 21 ngày nữa vừa đủ để hắn tiến thêm một bước. Những ngày tiếp theo, Diệp Trần dùng miếng Thanh Phong Ngọc Lộ Hoàn thứ 2, một hơi trùng kích thuần nguyên công, đệ ngũ trùng lục hợp nhất. Đương nhiên, cuộc sống không phải một đầm nước chết. Lần trước gặp gỡ ngoại môn đệ tử nhất đệ tử Ngô Tông Minh, hai người trở thành bạn, những lúc rảnh rỗi vẫn tìm nhau nói chuyện, trao đổi võ kỹ. Vốn dĩ Ngô Tông Minh tự cho mình rất giỏi, nghĩ Diệp Trần thành tựu trên phương diện võ kỹ mặc dù cũng cao nhưng vẫn còn thua hắn một chút. Biết nếu sau khi nâng giới hạn tu vi lên luyện khí cảnh tầng thứ 7, động thủ thực sự, Ngô Tông Minh chắc chắn rơi xuống hạ phong. Nhân cấp cao giai võ kỹ liệt hỏa quyền trước kim cương quyền của đối phương, không thể làm ăn được gì. Điều này khiến hắn không sao tin nổi. Hắn đâu biết kim cương quyền trong tay Diệp Trần đã đạt đến cảnh giới cao nhất, cương nhu nhất thể. Dưới điều kiện hạn chế tu vi, liệt hỏa quyền của hắn làm ăn được gì mới lạ. Các bạn vừa nghe xong truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 24 với tựa đề tu luyện. Ở video tiếp theo tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 25 với tựa đề thực chiến. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại.